Chào bạn, những tâm hồn đang khao khát tìm về sự tĩnh lặng. Bạn đã bao giờ đứng dưới một cơn mưa xối xả, nhìn lên bầu trời chỉ thấy một màu đen kịt và tự hỏi: ánh mặt trời đã đi đâu mất rồi? Chưa. Những lúc ấy, ta dễ dàng tin rằng bóng tối là vĩnh cửu. Thế nhưng, sự thật là mặt trời chưa bao giờ biến mất. Nó vẫn ở đó, rực rỡ và ấm áp, chỉ là bị che khuất bởi những tầng mây dày đặc mà thôi. Tâm thức của chúng ta cũng vậy. Bản thể của bạn vốn dĩ thanh tịnh, sáng suốt như bầu trời xanh ngắt. Nhưng cuộc đời với những va vấp, tổn thương đã tạo nên những tầng mây che lấp đi bản thể ấy. Hôm nay, chúng ta bắt đầu hành trình xuyên qua tầng mây đầu tiên, tầng mây đen, nơi trú ngụ của những cơn giận dữ và hận thù. Ngày xưa, có một chàng thanh niên tên Nam. Nam vốn là một người tài giỏi, nhưng tính tình vô cùng nóng nảy. Anh không chịu được bất kỳ lời chỉ trích hay sự bất công nào. Mỗi khi có ai đó làm anh phật lòng, Nam lại cảm thấy một đám mây đen kịt hiện ra trong tâm trí, che mờ hết lý trí. Anh quyết định đi tìm một người thợ săn mây già, sống ẩn dật trên đỉnh núi cao để học cách xua tan bóng tối. Khi gặp ông lão, Nam gào lên trong tiếng gió: "Thưa cụ, làm sao để tôi tiêu diệt những đám mây đen trong đầu mình? Chúng khiến tôi đau khổ và làm tổn thương tất cả những người tôi yêu quý." Ông lão không trả lời ngay. Ông bảo Nam nhìn lên một đám mây đen đang kéo đến trên đỉnh núi. Ông hỏi: "Anh có thể dùng gươm để chém đứt đám mây đó không?" Nam lắc đầu. "Anh có thể dùng tay để xua nó đi không?" Nam lại lắc đầu. Ông lão mỉm cười: "Mây đen không phải là kẻ thù để anh tiêu diệt. Nó chỉ là những luồng hơi nước tích tụ lại khi gặp điều kiện thuận lợi. Anh càng chiến đấu với nó, anh càng mệt. Thay vì tìm cách đuổi mây, hãy học cách trở thành bầu trời. Mây đen dù to lớn đến đâu cũng chỉ là một chấm nhỏ giữa bầu trời bao la. Khi anh mở rộng tâm mình ra đủ lớn, mây đen sẽ tự tan biến vì nó không còn chỗ để bám víu." Đức Phật từng dạy rằng giữ cơn giận trong lòng cũng giống như việc bạn cầm một viên than hồng trên tay với ý định ném vào người khác, nhưng chính bạn là người bị bỏng đầu tiên. Tầng mây đen chính là những cơn giận. Khi ta giận, ta đánh mất chính mình. Ta nhìn cuộc đời qua lăng kính đen tối, và mọi hành động lúc đó đều dẫn đến sai lầm. Để xuyên qua tầng mây này, Phật giáo dạy ta về lòng từ bi và sự quan sát. Thay vì trở thành cơn giận, hãy nhận diện cơn giận. Khi bạn bắt đầu quan sát cơn giận như quan sát một đám mây đi ngang qua bầu trời, sức mạnh của nó sẽ giảm dần. Bạn không còn là đám mây đen đó nữa. Bạn chính là bầu trời đang quan sát nó. Bạn thân mến, xuyên qua tầng mây đen không phải là một cuộc chiến, mà là một sự thấu hiểu. Khi bạn nhận ra rằng cơn giận hay nỗi hận thù chỉ là những hiện tượng tạm thời, bạn sẽ không còn để chúng điều khiển cuộc đời mình. Đừng sợ hãi khi thấy mây đen kéo đến trong tâm thức. Hãy hít một hơi thật sâu, mỉm cười với nó và tự nhủ: "Chào bạn, tôi biết bạn ở đó, nhưng tôi biết bầu trời xanh trong tôi vẫn luôn còn." Nếu tầng mây đen của sự giận dữ giống như một trận bão gào thét, thì tầng sương mù lại đáng sợ theo một cách âm thầm hơn.
đó là sự u mê, si. Có bao giờ bạn cảm thấy mình đang sống nhưng không biết mình sống để làm gì? Bạn thức dậy, đi làm, ăn uống và đi ngủ như một cỗ máy được lập trình sẵn. Bạn nhìn vào tương lai và chỉ thấy một màu trắng đục, không mục đích, không đam mê, cũng chẳng rõ mình thực sự là ai. Sự mịt mờ này khiến tâm hồn ta trở nên lạnh lẽo và dễ dàng va vấp vào những sai lầm chỉ vì không nhìn rõ con đường dưới chân. Sau khi học được cách đối diện với mây đen, chàng thanh niên nam tiếp tục hành trình của mình. Lần này, anh phải băng qua một thung lũng rộng lớn. Thế nhưng, vừa đặt chân xuống thung lũng, một dải sương mù dày đặc tràn tới, che khuất mọi lối đi. Nam không còn nhìn thấy đỉnh núi cao, cũng chẳng thấy lối về nhà. Anh càng chạy nhanh để thoát ra, càng thấy mình quay lại điểm xuất phát. Kiệt sức và hoang mang, Nam ngồi xuống bên một tảng đá. Giữa làn sương trắng xóa, anh gặp lại người thợ săn mây già. Ông đang thông dong cầm một chiếc đèn lồng nhỏ. Ánh sáng của nó chỉ đủ soi rõ khoảng 2 bước chân trước mặt. Nam hốt hoảng hỏi: "Cụ ơi, sương mù dày thế này, ngọn đèn nhỏ của cụ làm sao soi rõ được con đường phía trước mà đi?" Ông lão điềm tĩnh trả lời: "Ta không cần nhìn thấy toàn bộ con đường. Ta chỉ cần nhìn rõ bước chân tiếp theo của mình là đủ. Sương mù chỉ làm khó kẻ muốn chạy nhanh, nhưng lại là cơ hội để người lữ hành học cách bước đi trong tỉnh thức. Anh lạc đường không phải vì sương mù quá dày, mà vì anh quá vội vàng muốn thấy đích đến mà quên mất việc quan sát ngay dưới chân mình. Trong đạo Phật, tầng sương mù này chính là vô minh. Vô minh không phải là sự ngu dốt về kiến thức, mà là sự không hiểu thấu bản chất của cuộc đời, sự vô thường, khổ và vô ngã. Đức Phật dạy rằng: hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Ngọn đuốc đó chính là trí tuệ. Khi đối mặt với sự mịt mờ của cuộc đời, đừng cố tìm kiếm một bản đồ hoàn hảo từ bên ngoài. Hãy dùng ánh sáng của sự chú tâm để quan sát từng hành động, từng hơi thở ở hiện tại. Sương mù sẽ tan biến khi bạn ngừng hoảng loạn. Khi tâm bạn tĩnh lặng, trí tuệ sẽ tự phát sáng như ngọn đèn lồng của ông lão, dẫn dắt bạn đi qua mọi mịt mù mà không sợ lầm lạc. Bước qua tầng sương mù không cần sức mạnh, mà cần sự kiên nhẫn. Khi cuộc đời bủa vây bạn bằng những câu hỏi không có lời giải, đừng cố gào thét tìm câu trả lời. Hãy chậm lại, cảm nhận mặt đất dưới chân, cảm nhận hơi thở trong lồng ngực. Sương mù dù dày đến đâu cũng không thể tồn tại mãi khi mặt trời trí tuệ bắt đầu hừng sáng. Chỉ cần bạn không ngừng bước, từng bước một trong tỉnh thức, bạn chắc chắn sẽ thấy lối ra. Sau khi đi qua làn sương mù của sự vô định, bạn sẽ bước vào tầng mây xám. Đây là tầng mây của sự nuối tiếc và hối hận. Mây xám không làm bạn gục ngã ngay lập tức như mây đen, nhưng nó dai dẳng. Nó giống như những cơn mưa phùn mùa đông, thấm dần vào da thịt cho đến khi tim bạn tê tái. Đó là những tiếng thở dài. Giá như ngày đó mình không làm vậy, phải chi mình nói lời xin lỗi sớm hơn. Chúng ta tự nhốt mình trong một nhà tù của những ký ức buồn, để mặc cho hiện tại trôi qua trong màu xám xịt của sự tự dằn vặt. Nam tiếp tục leo lên sườn núi.
Lần này bầu trời không đen kịt, cũng không trắng xóa, mà phủ một màu xám xịt buồn bã. Anh gặp một người đàn ông trung niên đang ngồi bệt bên đường, trên lưng đeo một chiếc bao tải lớn đầy những viên đá xám xịt cũ kỹ. Nam hỏi: sao ông không bỏ cái bao đó xuống cho nhẹ người mà leo núi? Người đàn ông lắc đầu, mắt nhìn về phía chân trời xa xăm. Tôi không bỏ được. Mỗi viên đá này là một lỗi lầm tôi đã phạm phải trong quá khứ. Tôi mang theo chúng để nhắc nhở mình không được phép quên, không được phép hạnh phúc khi đã gây ra tổn thương. Lúc này, người chủ tiệm cầm đồ lại xuất hiện. Anh ta không khuyên người đàn ông bỏ bao đá, mà chỉ hỏi: ông mang đá để sửa lại lỗi lầm, hay ông mang đá để hủy hoại đôi chân đang bước đi? Anh ta giải thích: quá khứ đã chết rồi. Việc ông ôm giữ những viên đá xám này giống như việc ông cố gắng gieo hạt giống vào một mảnh đất đã bị thiêu cháy. Nó không làm quá khứ tốt lên, nó chỉ làm hiện tại của ông héo úa. Hãy biến những viên đá hối hận thành những bậc thang. Đừng mang chúng trên lưng, hãy đặt chúng dưới chân để bước cao hơn. Đức Phật dạy rằng quá khứ đã qua, tương lai chưa đến. Chỉ có giây phút hiện tại là giây phút duy nhất bạn thực sự sống. Trong giáo lý về buông xả, hối hận không có nghĩa là trốn tránh trách nhiệm, mà là học bài học từ lỗi lầm rồi để nó đi. Tầng mây xám tan biến khi bạn biết tha thứ cho chính mình. Nếu bạn đã gây ra lỗi, hãy sửa chữa bằng những hành động thiện lành ở ngay bây giờ, thay vì ngồi khóc cho những gì đã mất. Sự tự dằn vặt thái quá là một dạng của ngã chấp. Khi bạn quá quan trọng hóa cái sai của mình mà quên mất rằng mọi thứ trên đời đều vô thường và có thể chuyển hóa. Bạn thân mến, mây xám có thể che khuất mặt trời rất lâu, nhưng mây không bao giờ là bầu trời. Những lỗi lầm của bạn là những đám mây, còn bản tâm của bạn là bầu trời xanh không tì vết. Đừng để cơn mưa nuối tiếc làm ướt sũng tâm hồn bạn. Hãy học cách mỉm cười với quá khứ. Cảm ơn nó vì đã dạy bạn biết đau, biết thương, rồi nhẹ nhàng đặt túi đá xuống. Bầu trời tầng thứ tư đang chờ bạn với một màu sắc rực rỡ hơn nhiều. Mời quý vị đón xem tiếp phần sau của 7 tầng mây của tâm thức, hành trình từ bão giông đến tự tại nhé. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.